nhiều bánh bao nhiêu lần quá. Bây giờ chọn bạn nào đây? Bây giờ mình hát một cái liên khúc nha. Bài đầu tiên là bài Vườn Cây Của Ba, các bạn thuộc không? Bây giờ hát chung luôn nha. Chúng ta hát chung nha các bạn, chỗ ta hát chung nha. Bây giờ thầy hát xong, mình hát cái bài Vườn Cây Của Ba xong rồi. Nếu mà các bạn nào có khí thế thì cứ chạy lên mà nhặt, chuyển micro cho các bạn rồi các bạn hát tiếp bài khác ha. Thì mình hát chung luôn nha. Má trồng toàn những cây dễ thương, rau là hoa là rau là lúa, còn ba trồng toàn cây dễ sờ, cây dù thì cây lại có gai. Trái gai cưới được giàu thì trái bao, cây ba trồng sống lâu thiệt là lâu, mưa chẳng cần gió lay chẳng đổ, thân dù gì như đứng tờ tờ, đang trai con đang ngàn của chúa, cưới sầu riêng như riêng như riêng bước bê bằng bóng tim tay tay tay, bước bê biết mò biết tắt biết thay, bước bê bằng bóng bên bàn bướm bướm, bướm bướm bên bóng mò bàn bay bay, bướm bướm bay bướm bướm bay, mò bàn mò về mò bướm bay, bướm bướm bay. Con cồng có cái càng còn to to, con cua cái có cái càng cao cao, con cua cái càng cao cao, cua cái có cái càng còn to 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 ba sẽ là cánh chim của hoa cây thật xa, mẹ sẽ là cánh hoa cho con trời lên, ba mẹ là lá chắn che chở suốt đời con, vì con là con ba và của ba rất ngoan, vì con là con con trốn hơn bay đi khắp mọi miền, con đừng quên con nhé, ba mẹ là quê hương. Khi thầy thank you.
ngày xưa thầy dạy nhau khi em.